Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Nữ sinh viên vừa tốt nghiệp, xuyên không về quá khứ trở về nhà tiếp quản quán ăn nhỏ của ông nội. Thay vì khiến quán ăn phá sản, cô đầu bếp lại kiếm được lợi nhuận khổng lồ mỗi ngày. Chỉ vì mỗi tối quán ăn đều có một vị khách bí ẩn ghé qua. Xin hỏi quán còn gì để ăn không? Hoa Quế nhìn người đàn ông lớn tuổi trước mặt. Ông mặc một bộ đồ vải thô sờn rách, có nhiều chỗ chắp vá. Trên lưng đeo một chiếc giỏ tre, tóc dài hoa râm được buộc gọn phía sau. Chẳng lẽ gần đây có đoàn phim nào sao? Người đàn ông này đang đóng phim à? Chú ơi, quán cháu chưa khai trương đâu ạ. Chỉ còn mì gói thôi, nếu chú không chê, cháu nấu cho chú một bát nhé. Người đàn ông có vẻ bối rối, như thể không hiểu hết lời của Hoa Quế. Chỉ nghe thấy từ không chê. Ông khẽ đáp, làm phiền cô chủ quán, tôi ăn gì cũng được. Thật là một người có phong thái lịch sự. Hoa Quế liền quay vào bếp, nấu một bát mì gói. Để bổ sung dinh dưỡng cho ông, cô còn đập thêm một quả trứng vào. Chú ơi, mì xong rồi, chú ăn đi ạ. Ông cụ cầm lấy bát mì, có chút do dự. Ban đầu ông chỉ muốn ăn một bát mì, chủ quán lại làm một bát thơm ngon thế này. Trong đó còn có cả trứng. Cô chủ quán, tôi không có nhiều tiền như vậy đâu. Tôi không đủ tiền để trả cho một bát mì ngon thế này. Không sao đâu ạ, miễn phí mà, cứ ăn đi chú nhé. Thế này sao được, thế này sao được. Không sao thật mà, mì đã nấu rồi. Chú không ăn thì phí lắm. Ông cụ do dự một lúc lâu, thở dài một tiếng, sau đó dùng đôi tay đầy chai sạn cầm lấy đũa, chậm rãi gắp một đũa mì. Chỉ một lát sau, ông đã ăn hết cả mì lẫn nước dùng. Cảm ơn cô chủ quán, tôi chưa từng ăn bát mì nào ngon thế này. Nhưng tôi không có đủ tiền để trả. Ông lão lấy ra 2 đồng tiền xu đặt lên bàn, lại lấy từ trong giỏ ra vài củ cải trắng. Đây là củ cải tôi tự trồng. Hôm nay tôi đem ra chợ bán. Vẫn còn mấy củ chưa bán hết. Tôi có thể lấy số này để trả tiền mì được không? Không biết có đủ hay không? Một bát mì gói cũng đâu có đáng bao nhiêu. Không cần đâu ạ. Nhưng trước sự kiên quyết của ông cụ, Hoa Quế đành nhận lấy 4 củ cải lớn. Hoa Quế bước ra cửa tiễn vị khách đầu tiên rời đi. Sau khi ông cụ rời đi, cô quay vào trong quán dọn bàn. Cô nhìn thấy 2 đồng xu mà ông cụ để lại. Không biết số tiền này là thật hay giả. Trên con phố này có một tiệm đồ cổ, lúc rảnh cô sẽ đến hỏi thử. Cô mỉm cười, cảm ơn chú ạ. Sáng hôm sau, Hoa Quế dậy rất sớm. Cô nhìn củ cải trắng mà ông cụ đã tặng tối qua, rồi cô đi mua vài cân sườn về nấu canh. Vừa đến quán thì có một bà cô bước vào. Ôi, củ cải trắng này ngon quá, cháu mua ở đâu vậy? Không phải cháu mua, người quen tặng ạ. Thế còn 2 củ này, bán lại cho cô đi. Cô cũng muốn nấu một nồi canh hôm nay. Nhưng cháu không biết bán giá bao nhiêu. Cháu mở quán ăn mà không biết giá à? Thế này nhé, cứ tính theo giá củ cải ở sạp ông Lưu bên kia đi. 2 củ này à? 20 tệ, bán không? Được ạ. Sau khi bà cô chuyển khoản, bà cầm củ cải rời đi. Ha ha, hôm nay tự dưng kiếm được 20 tệ. Chớp mắt trời đã tối, một ngày lại kết thúc. Con phố nhỏ trở nên yên tĩnh. Đúng lúc Hoa Quế chuẩn bị lên gác nghỉ ngơi, thì cánh cửa quán lại bị đẩy ra. Vẫn là ông cụ ngày hôm qua. Ông vẫn có vẻ ngại ngùng như mọi khi. Ông cụ, ông đến đúng lúc lắm. Củ cải trắng ông tặng hôm qua cháu đã bán được rồi. Ôi, đó là củ cải nhà chồng. Chẳng đáng bao nhiêu đâu. Đây là ít hạt rẻ rừng. Hôm nay cháu trai tôi lên núi nhặt về. Không biết cô có thích không? Mong cô nhận lấy. Ha ha, xem ra có chuyện nhờ vào đây. Chắc lại có việc cần giúp đúng không? Ông cụ, ông ăn tối chưa? Cháu nấu cho ông một bát mì nhé. Hôm nay ăn mì canh củ cải đi. Được không ạ? Vậy thì làm phiền cô rồi. Nói xong ông cụ lại thấy hối hận. Ông vốn đến để cảm ơn chủ quán, mà sao vừa ngửi thấy mùi thơm đã lại thèm ăn rồi. Hoa Quế đi vào bếp. Cô nấu một bát mì sườn cho ông cụ, đặt lên bàn. Chỉ một lúc sau ông cụ đã ăn xong. Không ngờ tôi lại được ăn một bát mì ngon thế này. Nói xong ông cụ lấy ra 5 đồng xu, cẩn thận đặt lên bàn. Ông cụ, cháu đã nhận hạt rẻ của ông rồi. Sao còn có thể lấy thêm tiền được chứ? Hơn nữa, đồng tiền này cháu cũng không dùng được. Những hạt rẻ này không đáng tiền. Ta nhặt trên núi cả thôi. Thế cũng đủ rồi. Đang nói chuyện thì đến 3 người khác bước vào quán. Chậc chậc, hôm nay xem như ta gặp chuyện hiếm có rồi. Trước khi trả tiền mà còn khách sáo nữa cơ đấy. Hoa Quế quay sang nhìn, đó là một cô gái trẻ mặc trang phục cổ trang. Đi theo sau là 2 người đàn ông mặc võ phục. Cả hai đều đeo kiếm bên hông. Ở đây có khu du lịch nào không? Đến để chụp ảnh à? Hay là Casibole? Này, cách ăn mặc của cô thật kỳ lạ. Ta đói rồi, quán còn món gì ăn được không? Xin lỗi nhé, quán tôi chưa mở cửa đâu. Đừng có lừa ta, chưa mở cửa ư? Vậy sao ông ấy lại được ăn? Mau chuẩn bị đồ ăn đi. Không thiếu phần của cô đâu. Dối nhặng à? Ở đây làm gì vậy? Hay là gặp người điên rồi? Vẫn còn một phần mì. Ăn không? Không ăn thì có thể đi tiếp.
chắc vẫn còn quán khác mở cửa. Chúng ta đi suốt đường dài, chỉ thấy có mỗi quán này. Phía trước là vào thành rồi, chẳng còn quán nào mở cửa cả, mùi mì cũng thơm đấy. Ăn thử đi. Hoa Quế định vào bếp, nhưng thấy ông cụ chậm chạp bước ra cửa. Cô nghĩ một lúc, rồi gọi ông lại, sau đó lấy từ trong túi ra một nắm kẹo sữa. Đưa vào tay ông cụ. Ông ơi, mấy viên kẹo này đem về cho cháu ông ăn nhé. Thật không ngờ, một sinh viên kỹ thuật bình thường như mình lại đi bán mì thế này. Mì này ngon thật, còn ngon hơn cả đầu bếp nhà ta nấu nữa. Nhà giàu còn có đầu bếp riêng cơ à? Lúc này, một người đàn ông rút từ trong áo ra một thỏi bạc, đặt lên bàn. Chuyện gì đây? Lúc nãy trả bằng đồng tiền, giờ lại là bạc. Hoa Quế hoàn toàn bối rối. Cô thử thăm dò. Cung đình Ngọc Dịch Tứ. Hêm, ở đây còn bán rượu nữa sao? Rượu tiền cống. Các người từ đâu tới vậy? Sao giờ này còn ở bên ngoài? Hôm nay tôi lên núi xem dáng chiều, cầu phúc cho 4 vị phụ thân. Không ngờ trên đường về lại gặp mưa lớn, nên bị chậm trễ một chút, thành ra về muộn. Hôm nay trời nắng chang chang, làm gì có mưa lớn, với lại chưa nghe nói trên núi có ngôi chùa nào cả. Sau khi cô gái nghỉ ngơi đủ rồi, chuẩn bị chào tạm biệt Hoa Quế đi theo sau. Ra khỏi quán ăn, vừa nhìn liền nhận ra có gì đó không ổn. Ban ngày, xung quanh còn đầy cửa tiệm, giờ thì tối đen như mực. Không thấy gì cả, chỉ còn ánh đèn của quán ăn soi sáng một khoảng nhỏ trước cửa. Tôi đã thực sự xuyên không rồi. Cô gái thừa kế quán cơm nhỏ của ông nội. Không ngờ ngày khai trương đầu tiên, khách đến ăn mặc toàn y phục kỳ lạ. Lúc thanh toán lại dùng đồng tiền cổ và bạc vụn, khiến cô gái sững sờ tại chỗ. Đến khi tiễn khách rời đi, mới phát hiện ngoài quán của mình, những cửa tiệm khác đều biến mất. Lúc này, cô gái mới nhận ra quán ăn của mình có khả năng xuyên không. Thế là sáng hôm sau, cô liền mang tiền đồng và bạc vụn đến cửa hàng đồ cổ. Sao đồng tiền này mới thế? Trông như hàng giả, nhưng lại là đồ thật. Để tôi xem kỹ hơn. Cô lấy từ đâu ra vậy? Là do ông nội tôi để lại. Cái chìa khóa này đem đấu giá, có lẽ sẽ được khoảng 4,0 tệ một chiếc. Nhưng nếu đem đấu giá, thứ nhất là mất nhiều thời gian, thứ hai là nếu không bán được, thì còn phải chịu phí hoa hồng cho nhà đấu giá. Nguy cơ khá cao đấy. Tôi cần tiền gấp. Vậy cửa hàng có thu mua không? Nếu cô muốn bán ngay, thì chỉ có thể là 2,0 tệ một chiếc. Tôi có 7 chiếc. 2,5 tệ một chiếc được không? Được thôi, 2,5 một chiếc. Ông chủ lập tức thanh toán. Rất sòng phẳng, chưa đầy nửa phút, Hoa Quế đã nhận được tiền, tổng cộng 17,5 tệ. Sau đó, Hoa Quế lại lấy ra bạc vụn mà cô gái hôm qua để lại. Ông chủ, xem giúp tôi cái này đáng giá bao nhiêu? Ôi chao, cái này là bạc vụn, trông có vẻ là kỹ thuật chế tác thời xưa. Hàm lượng bạc cũng không cao, không đáng giá bao nhiêu. Nói xong liền cân thử một chút. Khoảng 23 gram, nếu cô muốn bán, tôi trả 300 tệ. Cảm ơn, nhưng tôi không bán bạc vụn đâu, giữ lại làm kỷ niệm cũng tốt mà. Vậy cũng được, nếu sau này cô có thứ gì muốn bán, cứ đến tìm tôi sẽ trả giá cao cho cô. Rời khỏi cửa hàng đồ cổ, Hoa Quế mua một cốc trà sữa khoai môn, ngồi xuống ghế và bắt đầu suy tính. Nếu tiệm nhỏ này buổi tối có thể thông đến thời cổ đại, vậy thì mình có thể chuẩn bị thêm đồ ăn. Có sự hỗ trợ của công nghệ, thức ăn hiện đại chắc chắn sẽ khiến người xưa mê mẩn không rời. Tiệm ăn vặt mà ông nội để lại đúng là kho báu, phải cố gắng phát triển lớn mạnh, từng bước làm giàu. Ngay sau đó, Hoa Quế đi mua rất nhiều đồ. Vừa về đến tiệm thì thấy hai người bước vào. Ôi trời, cuối cùng cô cũng về rồi. Lão Trần, mau lại đây. Đây chính là tiệm mà tôi nói đấy. Củ cải cô bán cho tôi hôm qua, thơm lắm. Tôi đem nấu canh, thơm hơn củ cải nhà lão Lưu cả vạn lần. Hôm nay tôi đến xem cô còn không. Tôi muốn mua thêm ít nữa. Bác ơi, củ cải trắng hết rồi. Hôm qua 2 củ cuối cùng cũng bị bác mua mất rồi. Esi, tiếc quá đi mất. Đây là hạt dẻ rừng phải không? Lâu lắm rồi tôi không thấy nó. Bác Trần đúng là sành sỏi. Đây chính là hạt dẻ núi hoang. Tôi định dùng nó để nấu gà hầm hạt dẻ. Hạt dẻ này, bao năm rồi tôi chưa được ăn. Lão Lý mua không được củ cải, vậy mua hạt dẻ này cũng được. Lát nữa chúng ta mua con gà về nấu chung. Hai người lập tức quyết định, còn lại 7 cân hạt dẻ. Bác Trần và bác Lý, mỗi người lấy 3 cân. Người còn lại lấy 4 cân. Hoa Quế bán với giá 20 tệ một cân, thu về 140 tệ. Không biết từ lúc nào, trời đã tối. Vừa khi màn đêm buông xuống, Hoa Quế lập tức nhận ra âm thanh ngoài cửa bỗng dưng biến mất. Cô biết tiệm ăn vặt đã xuyên không rồi. Hoa Quế đợi rất lâu, nhưng vẫn không thấy bác trai xuất hiện. Có lẽ hôm nay ông Trần không cần phải đi bán rau ở thành phố. Lúc này cửa mở, một người đàn ông trung niên mặc đồ săn bắn bước vào.
Ôi, tiệm này mở cửa rồi. Chào ông muốn ăn gì không ạ? Hôm nay tiệm có thịt viên, còn có gà nướng hạt rẻ, gà nướng với cơm, 30 văn tiền một phần, thịt viên chay 1 văn tiền một xiên, thịt 1 xiên 2 văn tiền. Được, cho tôi 1 phần gà nướng, thêm 2 xiên thịt viên chay, có rượu không? Xin lỗi, tiệm vừa mới mở, chưa có rượu. Hoa Quế từ nồi đất múc một đĩa gà nướng, lại múc một bát cơm trắng lớn đưa cho ông Trần. Anh, đây là gạo nếp sao? Cửa hàng gạo cũng bán loại gạo này. Nhưng đó là thứ chúng tôi nghèo không mua nổi. Cơm có thể thêm, chỉ cần 2 văn tiền một bát. Ông Trần ăn xong 3 bát cơm trong tích tắc. Ngon quá, món ăn ở tiệm ngon quá. Ông Trần nhìn Hoa Quế, người có làn da trắng và trang phục kỳ lạ. Bỗng nhiên có một ý nghĩ, chắc hẳn tôi đã lạc vào lãnh địa của tiên gia, gặp phải tiên nữ xuống trần, chỉ có đồ ăn của tiên mới ngon đến thế. Sau đó ông lấy ra 38 văn tiền và tay cung kính đưa tiền cho Hoa Quế. Xin tiên nữ nhận lấy. Hoa Quế há miệng hình chữ O, không nhịn được mà cười. Anh nói gì vậy? Tôi không phải tiên nữ, tôi là người. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ giữ bí mật cho tiên nữ. Ngày hôm sau, Hoa Quế tìm thấy một cửa hàng trông có vẻ hoành tráng bán đồ cổ. Chủ cửa hàng này thực tế hơn so với các tiệm ở huyện. Ông ấy trả giá 3,0 đồng một chiếc và nhận lấy 38 đồng tiền đồng. Lần này Hoa Quế thu về 114,0 đồng. Lần trước mua đồ như máy luộc gà và tủ lạnh tốn 1,5 đồng. Vậy nên hiện tại Hoa Quế còn khoảng 124,0 đồng. Hoa Quế nhìn vào số dư tài khoản ngân hàng, cười đến không khép miệng được. Từ nhỏ đến lớn, cậu chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Sau đó, Hoa Quế lại mua thêm một số nguyên liệu rồi về tiệm ăn vặt, chia các món ăn ra thành từng loại. Cậu quyết định tối nay sẽ làm cá chua dưa. Chẳng mấy chốc đã đến tối. Lúc này, Sư Văn đi vào cửa tiệm nhỏ. Từ khi trở về sau chuyến cầu phúc lần trước, đi ngang qua tiệm ăn này, ăn thử mì của tiệm xong, tôi đã nghĩ sẽ mang một ít về cho cha mẹ nếm thử. Thật tiếc là hôm qua buổi sáng tôi tìm đến cửa tiệm, cũng không thể gõ cửa mở được. Chị chủ ơi, tôi còn muốn một bát mì như lần trước, thêm 2 phần nữa, tôi sẽ mang về nhà ăn. Hoa Quế từ trong bếp thò đầu ra. Hóa ra là tiểu thư nhà giàu hôm đó lại có khách quay lại. Cô ấy vốn là tiểu thư nhà giàu thời xưa, sống cuộc sống xa hoa, đầy đủ mọi thứ, nhưng cô ấy vẫn cứ cau mày, lo lắng mỗi ngày, chỉ vì cô ấy tình cờ ăn thử món ăn hiện đại đầy công nghệ và hương vị đặc biệt. Hương vị đó cứ xoay quanh trong đầu cô ấy. Vì vậy, tối hôm đó, cô ấy lén lút mang theo gia nhân đến cửa tiệm này. Chị chủ ơi, tôi còn muốn một bát mì như lần trước, thêm 2 phần nữa, tôi sẽ mang về nhà ăn. Hôm nay tiệm không có mì, cô muốn thử món cá chua không? Rất ngon đấy. Mê mơ. Cá chua, tôi chưa từng nghe nói có món này. Ôi, đây là mùi của cá chua bạn nói à? Mùi thơm của cá chua đấy. Món này vừa mới ra lò. Có muốn thử một phần không? 3 người các bạn ăn một nồi cũng vừa. Không được, chúng tôi là phu nhân làm sao có thể ăn chung nồi với tiểu thư. Chúng tôi chỉ ăn chút bánh bao dưa muối là được rồi. Nồi này khá lớn, tiểu thư ăn một mình cũng không hết. Tôi sẽ lấy thêm bát chia ra cho các bạn. Phu nhân còn muốn nói gì thì bát đã được đưa lên. Thôi được, làm theo bạn nói đi, nhanh chóng mang món lên đi. Ngoài ra, nếu có món nào mới lạ, cũng mang lên. Cá chua được mang lên bàn. Sư Văn cầm đũa gắp một miếng cá thái hơi dày, thái mỏng như cánh ve mới là hảo hạng. Hoa Quế ngượng ngùng cười. Tôi cũng muốn thái mỏng hơn, nhưng không có thời gian. Sau đó, Sư Văn nhẹ nhàng nhai một cá vào miệng, cô liền ho lên vì quá cay. Quá cay. Trời ơi, khi làm món cá chua, tôi đã cho rất nhiều tiêu hoa và ớt khô. Quên hỏi các bạn có thể ăn ớt không? Thật xin lỗi. Xin lỗi nha, tôi quên nhắc các bạn rằng món này có vị cay. Để tôi đổi món khác cho các bạn nhé. Không cần, món này vị đã rất ngon rồi. So với món ăn thanh đạm ở nhà, món này ngon hơn rất nhiều. Trong khi Sư Văn đang ăn, Hoa Quế từ trong bếp mang ra vài ly trà sữa. Hãy thử trà sữa này đi. Đây là gì vậy? Vừa có mùi sữa, lại còn có mùi ngọt ngào của cây dâm mân. Ngon quá. Quả nhiên con gái không thể cưỡng lại được sự quyến rũ của trà sữa. Đây gọi là trà sữa, là sự kết hợp giữa sữa và trà, còn thêm một ít đường. Có phải rất ngon không? Rất giải cay. Ngon quá, giờ không còn cay nữa rồi. Trà này như thuốc, lại còn có vị ngọt. Quả thật rất tuyệt, có thể thật sự là thuốc. Sau khi uống xong, tôi cảm thấy cả người thật thoải mái. Chị Hoa Quế, tôi họ Tô, tên đơn là Văn.
Xin hỏi tôi nên gọi bạn là gì? Tôi tên Hoa Quế, là hoa quế trong món ăn đấy. Chị Hoa Quế, món ăn của chị thật sự rất ngon. Tôi chưa từng ăn món nào ngon như vậy. Từ giờ tôi nhất định sẽ thường xuyên đến. Được rồi, lúc nào cũng chào đón. Tôi sống ở cửa hàng này, mỗi ngày thức ăn đều khác nhau đấy. Cảm ơn chị Hoa Quế. Sư Vân chỉnh lại y phục, rồi nhìn về phía thị nữ. Thị nữ hiểu ý, từ trong ngực lấy ra một thỏi bạc, đặt lên bàn. Xin chị vui vẻ nhận lấy, trời đã tối rồi, chúng tôi phải đi thôi. Hoa Quế cười tươi. Đây là thỏi bạc đấy, không giống những mảnh bạc trước kia, đây là bạc nguyên khối hình thỏi. Chỉ chớp mắt đã đến 11 giờ, Hoa Quế thấy không còn ai đến, liền vào phòng ngủ xem video ngắn. Cửa hàng còn đồ ăn không? Có hai người đàn ông trẻ tuổi đến, cả hai đều mặc giáp, có vẻ là lính đi hành quân. Sao ở đây, dưới chân núi lại có một cô gái bán hàng một mình? Cô gái này mặc gì thế? Đừng lo, đừng làm phiền, cô gái đừng sợ, chúng tôi là quân cấm vệ. Chúng tôi đang trên đường quay về kinh thành. Lữ đoàn của chúng tôi đến trời đây. Đã tối, thành phố đã đóng cửa nên chúng tôi phải cắm trại bên ngoài thành. Vừa lúc thấy cửa hàng sáng đèn nên đến đây xem có thể mua chút thức ăn không. Các anh đến đúng lúc, vẫn còn chút đồ ăn. Quán của cô sao lại khác với những quán khác thế? Là vì tôi đến từ rất xa. Quê tôi có phong tục và cách sống khác hẳn ở đây. Vì vậy cửa hàng cũng khác biệt. Các anh thử đi, thức ăn cũng rất đặc biệt. Ô, quả thật rất thơm và khác biệt. Giang Thạch Nguyệt nhìn món ăn, trong quán kỳ lạ này, còn có một nữ chủ quán ăn mặc kỳ quái, mang ra món ăn chưa từng thấy. Anh thật sự không dám cầm đũa. Hoa Quế thấy vậy, gắp một miếng cá ăn thử. Không độc đâu, cứ yên tâm ăn đi. Xin lỗi, đi xa ngoài này vẫn phải cẩn thận một chút. Không sao đâu, tôi hiểu mà. Không lâu sau, thức ăn trên bàn của họ đã hết. Quán này, món cá này có tên gì vậy? Chua cay mặn ngọt, tôi chưa từng ăn món nào như vậy. Món này gọi là cá muối chua, là món cá với dưa chua, hầm với hương vị tiêu xanh. Dĩ nhiên là ngon rồi, dưa chua này tôi thấy giống như dưa muối nhà làm. Đúng rồi, cũng cần giống. Quán có món ăn khác không? Tôi muốn mang về một ít. Cũng có ở Tăng Lâu lắm rồi tôi chưa ăn món nóng. Còn có chút bánh bao, màn thầu. Nhưng không còn nhiều. Các anh có bao nhiêu người? Hơn 30 người, trong bếp tôi. Bánh bao và màn thầu cộng lại khoảng 30 cái. Chúng tôi sẽ lấy hết. Cô gái lão Phan. Lúc này, thợ săn Ngô Thanh bước vào, là tín đồ của tiên nhân, Ngô Thanh. Phát hiện trong quán có người khác, anh ta vội vàng dừng lại, vấp váp nói, quán chủ. Tôi đến dâng cống phẩm. Không phải. Anh không phải là thợ săn hôm qua đến ăn sao? Hôm nay anh đến muộn rồi, món ăn đều đã bán hết rồi. Không, tôi không phải đến ăn cơm. Hôm nay tôi săn được một con gà rừng, mang đến tặng cô. Nói xong, ông Trần liền giơ con gà rừng lên. Con gà rừng này có bộ lông màu sắc rực rỡ, lớn hơn rất nhiều so với con gà bình thường. Ô, con này hiện nay là loài động vật được bảo vệ cấp 2 đấy. Không cần đâu, ông giữ lấy đi. Ông không thích gà rừng sao? Ông thích gì? Ngày mai tôi sẽ đi săn thêm một ít. Còn những thứ khác thì không cần. Tôi chỉ cần mang về cho đồng đội là được. Chắc là ông chưa ăn cơm phải không? Còn một ít thịt viên đấy. Ông có muốn không? Được, vậy tôi sẽ không khách sáo nữa. Hoa Quế liền lấy vài viên thịt viên, rồi lại cho thêm một gói mì ăn liền vào nồi canh. Khi mang ra, ông Trần đã ngồi xuống ăn rồi. Khi ông Trần đang ăn uống ngon lành, thì một tiếng động lớn vang lên và có người xông đến, ngửi rồi nói, wow, những viên thịt này còn không? Chúng tôi cũng lấy hết đấy. Sau đó, Hoa Quế lấy một cái hộp, đóng tất cả vào trong đó. Khi Hoa Quế đang tính tiền, Giang Thạch Nguyệt vung tay một cái, để lại một khối bạc. Cô gái, đồ ăn của tiệm cô rất ngon, không cần thối lại đâu. Cuối cùng, hôm nay thu nhập là 2 khối bạc, cùng với 15 đồng tiền mà ông Trần trả. Ngày hôm sau, việc đầu tiên Hoa Quế làm là đổi số tiền kiếm được tối qua thành tiền hiện đại. Vì vậy, cô đến cửa hàng đồ cổ lần trước. Là cô à, cô bé? Lại có đồ gì tốt không? Hoa Quế đưa khối bạc cho ông chủ. Ông chủ lập tức trợn tròn mắt. Không thấy dấu hiệu oxy hóa nào, cái tổ ong dưới đáy thì rất khớp. Cô là khách quen rồi, tôi sẽ không vòng vo với cô nữa. Một khối này 80.000, ông chủ này khá thành thật. Hoa Quế vui vẻ đồng ý, cô lấy 2 khối bạc và 15 đồng tiền đồng. Chỉ trong chốc lát, 20 vạn 5.000 đồng đã vào tài khoản. Cộng với số tiền tiết kiệm, hiện tại trong tài khoản của Hoa Quế có khoảng 330.000 rồi. Tôi chỉ về nhà thừa kế một tiệm cơm nhỏ. Không ngờ ngày mở tiệm thứ 3, tôi đã kiếm được 330.000 từ vốn chỉ vài trăm đồng. Chỉ vì tiệm cơm của tôi có thể đi qua lại giữa các thời đại, để kiếm được một mục tiêu nhỏ sớm. Ban ngày tôi đã cố gắng chuẩn bị trong bếp. Không ngờ cửa hàng nhỏ của tôi đã từng nổi tiếng trong lịch sử. Hừ, những gì bạn nói có thật không? Trần Đại Nhân nghe thấy câu này, trong mắt anh ta lộ vẻ nghi ngờ. Thật đó, ngay ngoài thành, dưới chân núi Ngô Sơn, khi tôi đi chùa Lạc Hạ cầu nguyện, tôi đã thấy cửa hàng bán bánh, mềm và thơm.
còn ngon hơn cả món ở tiệm phong quý trong kinh thành. Còn có một loại trà gọi là trà sữa. Bây giờ nghĩ lại tôi vẫn cảm thấy miệng lưỡi còn ngọt ngào. Khi có dịp, chúng ta cùng đi thử nhé. À, bạn thật là khoa trương quá đi. Ở kinh thành chẳng có món gì là không ngon. Bạn nói món ăn ở tiệm đó ngon hơn cả ở kinh thành. Không phải là lừa người sao? Ê, tôi thật sự bị bạn khoa trương rồi. Bạn thử ăn rồi sẽ biết. Dù sao tối nay cũng không có chuyện gì, đi thử cũng không mất mát gì. Trần Đại Nhân vốn không muốn đi, nhưng một vài chị em khác nghe thấy lời của Sư Văn, đều đồng ý đi cùng nhau. Phía bên kia, Hoa Quế cũng đang chuẩn bị đồ ăn. Lúc này, Sư Văn dẫn theo chị em của mình đến cửa hàng. Chị Hoa Quế, tôi đã dẫn theo các chị em tốt của mình đến rồi. Tôi muốn trà sữa và vài miếng bánh tròn đó. Được rồi, các bạn tìm chỗ ngồi đi nhé. Hừ, tôi chỉ đi cùng bạn thôi, không cần gọi phần của tôi. Hoa Quế chị đừng để ý đến cô ấy, cứ làm theo như tôi nói mà đem đồ ăn ra. Sau đó, Hoa Quế vào bếp, lấy ra 4 cốc trà sữa và 4 cuộn bánh xi. Đặt lên bàn, Sư Văn không kìm được, bắt đầu ăn ngay. 3 cô gái còn lại nhìn thấy cảnh này, cũng bắt đầu tò mò, thật sự ngon như vậy sao? Dưới sự thúc đẩy của sự tò mò, 3 cô gái cũng bắt đầu ăn thử. Chẳng mấy chốc, mấy cô gái đã ăn sạch sẽ mọi món ăn trên bàn. Hoa Quế thò đầu ra từ bếp, thấy trên bàn đã hết sạch đồ ăn. Cô ấy bước lại hỏi, cuộn bánh ngon không? Ngon lắm, tôi thích nhất vị mới hôm nay. Bên ngoài còn có lớp vỏ giòn giòn màu nâu. Không ngờ vị đắng và ngọt lại hòa quyện đến vậy. Cái này là vị sô-cô-la đấy. Hoa Quế chị à, em muốn mang một ít cuộn bánh xi về cho bố mẹ em. Lấy cho em 2 vị mới đó. Em cũng muốn. Em cũng muốn, mê mơn. Trần Đại Nhân cũng không còn giữ lễ phép nữa. Cả bọn đồng thanh nói, tôi cũng muốn mang về một phần. Sư Văn nghiêng đầu nhìn Trần Đại Nhân, tôi đã bảo là ngon mà. Ừ, đúng là ngon thật đấy. Chẳng mấy chốc, cả nhóm đã mua hết sạch cuộn bánh xi. Khi mấy cô gái vừa rời đi, nhà hàng có vài người đến dần dần. Hoa Quế đã giới thiệu tôm hùm nhỏ và thịt ba chỉ chiên cho họ. Khách ăn xong đều cảm thấy không đủ. Vừa đi vừa nói, đồ ăn ở cửa hàng này thật ngon, tôi chưa bao giờ ăn món nào ngon như vậy. Không lâu sau, cửa hàng gần như hết đồ. Hoa Quế cũng chuẩn bị nghỉ bán. Hôm nay thật sự mệt chết tôi rồi. Nhưng hôm nay kiếm được 3 đồng bạc, cộng thêm 35 đồng tiền đồng. Nhiều hơn những ngày trước. Lúc này một thanh niên bước vào. Chủ quán, tôi muốn một phần cà chua. Hoa Quế mới nhận ra đó là Mạc Xuyên, người đã thay lại trang phục thường. Hôm nay không có cà chua rồi, tất cả các món khác đều đã bán hết. Ngày mai bạn đến nhé. Mạc Xuyên không chịu từ bỏ, anh ấy vươn cổ nhìn vào nồi. Nồi này không phải còn đồ ăn sao? Tôi chỉ ăn mấy món này thôi. Không được, mấy con tôm hùm nhỏ còn lại là tôi tự ăn. Không sao đâu. Chỉ để lại một ít nước canh cho tôi. Tôi sẽ chấm bánh bao ăn cũng được. Thật sự không còn nữa, ngày mai bạn đến sớm nhé. Tôi sẽ để lại đồ ngon cho bạn. Nói xong, Hoa Quế không thèm để ý đến anh ấy nữa. Hoa Quế quay người đi dọn dẹp bếp. Mạc Xuyên thấy vậy, vội vàng chạy đến trước mặt Hoa Quế. Chủ quán, tôi giúp bạn rửa bát nhé. Không cần đâu, tôi tự làm được. À này, bạn không phải đã đi cùng đoàn về kinh thành sao? Lại còn ở đây? Nhiệm vụ của tôi đã hoàn thành rồi. Trên cho phép tôi nghỉ một thời gian. Nhà tôi ở ngay thành phố phía trước, cách đấy không xa. Nói xong, anh ấy lại nhìn vào nồi tôm hùm nhỏ. Tôi có thể làm người phục vụ trong cửa hàng của bạn. Tôi có thể làm việc, rửa bát gì hơn nữa được. Tôi không cần tiền công. Bạn chỉ cần để lại chút đồ ăn thừa cho tôi là được. Cửa hàng tôi không tuyển người. Nói đùa thôi, bí mật của quán ăn nhỏ này không thể để lộ. Hoa Quế quay lại nhìn thấy tôi, đang nhìn chằm chằm vào tôm hùm nhỏ. Miệng chảy nước dãi. Được rồi, bạn đợi chút nhé, tôi sẽ hâm nóng cho bạn. Hoa Quế vào bếp, nấu một gói mì ăn liền, sau đó bỏ mì vào nồi tôm hùm nhỏ. Tôi đã thêm một ít mì cho bạn. Bạn khuấy đều rồi ăn đi. Mạc Xuyên ăn một miếng mì, đôi mắt anh ấy sáng lên. Ngon quá, hừ. Bạn hài lòng rồi chứ? Còn tôi tối nay lại không có đồ ăn khuya. Chủ quán, bạn thật sự là tiên nhân sao? Món ăn ở đây đều là những thứ tôi chưa từng thấy. Sao không nói tôi là quái vật? Không thể nào, ai mà không biết chứ. Quái vật từ xưa đến nay đều như ổ mối. Chúng không thể làm ra thứ đồ ăn ngon như vậy được. Cứ biết vậy là được. Đó là bí mật, đừng nói ra ngoài. Thảo nào đồ ăn của bạn lại ngon đến vậy? Thì ra đều không phải đồ ăn của thế giới này. Được rồi, tôi phải đóng cửa rồi. Tối nay mệt chết đi được. Bạn cũng nhanh về nhà đi. Ngày hôm sau, Hoa Quế dựa vào số bạc và tiền đồng trên bàn, lo lắng việc bán bạc quá nhiều sẽ gây chú ý. Cô nhìn vào số tiền trong thẻ ngân hàng vẫn đủ dùng. Vậy là quyết định tạm thời cất bạc đi, không bán nữa. Sau đó cô đặt mua một chiếc máy rửa bát trực tuyến, cầm theo điện thoại, đến một tiệm vịt quay, mua 30 con vịt quay. Hoa Quế đang bận rộn, không biết món ăn ở tiệm nhỏ của mình đã bắt đầu nổi tiếng ở một thế giới khác.
Vạn Thục Quân ăn thử chiếc bánh cuộn Thụy Sĩ của Hoa Quế, vội vàng đến tiệm rượu của cậu chú. Bạn nói rằng bánh ngọt có cảm giác nhẹ nhàng mềm mại, mùi sữa thơm ngát, ngọt hơn Thụy Sĩ nhiều. Tôi đã quản lý tiệm Vạn Phúc lâu hơn 30 năm rồi, nếm qua vô số bánh ngọt, không thể nào có loại bánh mà bạn nói được. Đúng là thật, chính là ở một tiệm nhỏ dưới chân núi ngoài thành phố. Vẫn mở tiệm ngoài thành phố, điều đó càng không thể nào. Nếu có người làm ra loại bánh ngọt này, sao lại mở tiệm ở chỗ hẻo lánh như vậy? Chắc là không muốn làm ăn nữa rồi. Chú, con có bao giờ lừa chú đâu. Nếu có người khác làm ra bánh giống vậy trước, chẳng phải sẽ bị thiệt thòi sao? Vậy chú có mang về ít để con xem không? Con đã ăn hết trên đường về rồi. Nhưng quán đó mở cửa vào buổi tối. Nếu chú không tin, có thể cử người đi lấy một phần về tối nay. Chỉ cần đi sớm thôi, nếu không thì hết mất, người này người kia. Tối nay các anh cứ đến quán nhỏ đó xem thử. Sinh viên nữ mang món ăn của quán đi qua lại trong thời cổ đại. Không ngờ đồ ăn hiện đại lại khiến người xưa không thể từ bỏ. Tuy nhiên hiện tượng này lại khiến chủ quán rượu trong thành phố cảm nhận được mối nguy. Ngay lập tức ông ta đã phái 2 người đi điều tra. Khi 2 người đến quán ăn, họ đã thấy thực khách xếp thành hàng dài. Quán gì mà lạ vậy? Chỗ hẻo lánh thế này mà còn không mở cửa. Cái lạnh thế này mà lại để người ta đứng ngoài cửa. Tiệm Vạn Phúc lâu còn chẳng có thái độ như vậy. Những người này chẳng phải là người thuê làm giả đấy chứ. Nếu không cũng là kẻ ngốc. Chờ một quán tồi tàn mở cửa vào lúc nửa đêm. Ê này, 2 người đang chửi ai là ngốc vậy? Không biết thì cút đi. Ô, dù sao đi nữa, tôi nhất định phải xem thử cái quán này có gì kỳ lạ. Nếu không ngon, tôi sẽ ném hết đồ ăn vào mặt các bạn. Nói xong câu đó, mọi người trong hàng đồng loạt nhìn về phía họ. Mặc Xuyên sắn tay áo lên chuẩn bị động thủ. Thơm quá. Mùi gì vậy? Không phải mùi tôm hùm tối qua. Quán ăn có món mới rồi. Hay. Sao chưa mở cửa vậy? Muốn ăn quá. Thật sự rất thơm, mình cũng muốn ăn rồi. Hứ, thật là vô dụng, đừng quên chúng ta đến đây làm gì. Khi Hoa Quế mở cửa tiệm, cô ấy đã bị cảnh tượng trước mắt làm cho sững sờ. Nhiều người thế này, xin lỗi mọi người, quán có không gian nhỏ, xin vui lòng vào theo thứ tự, nếu không ngồi được thì có thể mang về, không nhất thiết phải ăn tại quán. Hôm nay có món gì vậy ông chủ? Món mới hôm nay là vịt quay, nhưng số lượng có hạn, ai đến trước thì có trước. Sao không phải tôm hùm vậy? Món ăn trong quán tôi không cố định mỗi ngày, ai muốn ăn vịt quay thì vào quán thôi. Hôm nay chỉ có 30 phần vịt quay và một số món bánh ngọt. Ngay lập tức mọi người xông vào quán ăn. Xin lỗi, hết chỗ ngồi rồi, xin mời các bạn ăn ở quầy. Không sao, chỉ cần có đồ ăn là được. Trương Tam và Lý Tứ ban đầu định ăn sau hết đó lén lút bỏ bánh vào bao, rồi giả vờ như không sạch sẽ, lật bàn quán ăn. Kết quả là cả hai quên mất nhiệm vụ mà ông chủ giao. Cho đến khi bàn ăn không còn gì, 2 người hoàn toàn quên mất nhiệm vụ mà ông chủ đã giao. Cho đến khi trên bàn không còn gì sót lại, họ liếm ngón tay. Cảm giác chưa đã, họ rời đi. Chẳng mấy chốc, 30 phần vịt quay và bánh ngọt đã hết. Khách ra về, quán lại trở nên yên tĩnh. Hoa Quế lấy ra chân gà tách xương, 2 chai câu cơ lạnh, mời Mặc Xuyên ăn. Mặc Xuyên cầm chai câu cơ lên, anh ấy đổ trực tiếp vào miệng. Đây là cái gì vậy? Nhìn màu sắc có vẻ ngon. Cái này gọi là nước vui, uống vào người sẽ cảm thấy thư giãn toàn thân. Quả thật là thứ kỳ diệu chỉ có ở tiên giới. Sau đó, Mặc Xuyên lại cầm chân gà chanh lên và ăn ngấu nghiến. Ăn xong những thứ này, anh ấy đã quyết định, dù thế nào cũng phải ở lại quán ăn này. Hoa Quế, tay nghề của bạn giỏi như vậy, làm sao có thể để bạn làm những việc vất vả, bẩn thỉu. Dù sao tôi cũng rảnh vào buổi tối, tôi sẽ làm giúp bạn những việc lặt vặt trong quán. Vậy tôi phải trả bạn bao nhiêu tiền công? Không cần tiền công, chỉ cần làm 1-2 giờ vào buổi tối thôi. Tôi chỉ cần được ăn trong quán là được. Cũng không cần phải chuẩn bị đồ ăn riêng cho tôi. Cái gì có trong quán tôi ăn cái đó. Cậu thấy sao? Vậy được rồi, cậu rảnh thì đến đây. Khi mở cửa thì vào, khi đóng cửa thì về. Tôi lo cho cậu ăn uống, cậu giúp tôi làm những việc lặt vặt. Cuối cùng, kiểm tra thu nhập từ vịt quay hôm nay là 3.600 đồng. Thu nhập từ bánh ngọt là 1.280 đồng. Hoa Quế mỗi ngày đều vui nhất khi đếm tiền. Nhưng khi đếm xong, cô lại bắt đầu lo lắng. Nếu bán hết số tiền đồng này, chắc chắn sẽ bị bắt mất. Nhưng nếu không bán thì làm sao có thể chuyển tiền được. Ở một nơi khác, Trương Tam và Lý Tứ trở lại Vạn Phúc lâu. Họ đều quên mất là còn nhiệm vụ phải làm. Mang bánh ngọt ra xem thử nào. Có thổi nhẹ không? Không mang về. Hừ, tôi nuôi các người có ích gì. Lao ra, cái bánh đó mùi vị thật sự rất ngon. Dù chúng tôi không mang về, nhưng trên người tôi vẫn còn mùi. Cậu ngửi thử xem, ha ha.
Cút đi, đồ vô dụng. Con dám để tôi ngửi mùi trên người cậu. Cậu cũng xứng à? Hai người như mất hồn vậy. Cái thứ đó thật sự ngon đến vậy sao? Ngày hôm sau, Hoa Quế nhìn vào số dư trong điện thoại. Cô ấy sáng nay đã đi mua sắm điên cuồng. Chiều thì đến siêu thị mua thực phẩm. Buổi tối, khách đầu tiên là người đàn ông đã đến ngày hôm trước. Đi cùng là một cô bé. Ồ, ông chú, lâu rồi không gặp ông. Vợ ông bệnh mấy ngày rồi? Mấy hôm nay mới ra ngoài. Hôm nay bà ấy đã khá hơn một chút, nên tôi mới đưa cháu gái vào thành phố mua đồ. Hoa Quế nhìn cô bé. Cô bé khoảng 11, 12 tuổi, mặc quần áo vải thô. Trên dưới có 7, 8 miếng vá, nhưng quần áo được giặt rất sạch sẽ. Đại Niêu, nhanh chào cô chủ đi. Cô chủ ơi, cứ gọi tôi là Hoa Quế chị nhé. Cô bé, năm nay cháu bao nhiêu tuổi rồi? Cháu đã 15 tuổi rồi ạ. Cháu đã 15 tuổi rồi. Nhìn không ra, có thể vì lâu ngày thiếu dinh dưỡng, nên cô ấy thấp hơn những người cùng tuổi bây giờ rất nhiều. Sau đó, ông lão lấy ra 2 cái túi và chuẩn bị đưa cho Hoa Quế. Đây là nấm hoang ở trong núi. Cái túi này là cà rốt trồng ở nhà. Cô nhận lấy nhé, nếu không tôi mang đi bán. Lần trước cà rốt và hạt rẻ bán hết rồi. Tôi tặng cô rồi, cô làm gì thì làm. Hôm nay tôi có một yêu cầu nhỏ. Ông chú, ông cứ nói thẳng đi. Mấy hôm nay tôi bị ốm, dù giờ đã đỡ nhiều rồi, nhưng chẳng có cảm giác thèm ăn, chẳng ăn được gì cả. Nếu có mì như lần trước, có thể bán cho tôi một bát nữa không? Mùi vị đó, tôi nghĩ chắc chắn tôi sẽ ăn hết, tất nhiên là được rồi. Chỉ là mì không có nhiều dinh dưỡng. Tôi sẽ nấu cho ông một bát cháo. Ông mang về đi, cháo sẽ tốt hơn cho bệnh nhân. Sau đó, Hoa Quế vào bếp nấu một bát cháo. Cô còn chuẩn bị thêm vài cái đùi gà và sữa để ông mang về. Lúc này ông lão lấy ra một chuỗi đồng tiền và chuẩn bị đưa cho Hoa Quế. Ông chú, ông đã cho tôi nấm hoang và cả còn cho tiền nữa. Cảm ơn ông rất nhiều. Ông đối xử tốt với chúng tôi như vậy, chúng tôi không biết làm sao để báo đáp ông. Không sao đâu ông chú, những đồ ăn này không đáng bao nhiêu đâu. Sau này nếu ông có khó khăn, cứ đến tìm tôi. Ông chủ, ông đợi tôi một chút nhé. Tôi sẽ quay lại ngay. Đại Niêu cứ để lại đây. Tôi đã mở một nhà hàng hiện đại ở thời cổ, lấy ra những món ăn hiện đại, mọi người đều khen ngợi. Còn có những người già để cho vợ bệnh ăn một bữa. Nửa đêm dẫn theo cháu gái đến, tôi thấy họ tội nghiệp, liền tặng họ một ít đồ ăn. Kết quả ông lão lập tức về nhà lấy một chiếc bát sứ đến tặng tôi. Ông chú, cái này không được đâu. Ông nhận đi. Đây là cái bát của một quan chức thời trước, một quan chạy loạn đến làng chúng tôi. Ở nhà chúng tôi vài ngày. Khi đi ông ấy để lại cái bát này. Tôi thấy nó đẹp, nên giữ lại cho đến giờ. Lúc này Mạc Xuyên cũng đi vào. Anh nhìn qua chiếc bát một cái. Chiếc bát này là của quan sứ, cũng chỉ là trông đẹp thôi, nhưng là của chiều trước, không thể bán được, giờ không còn giá trị nữa. Hứ? Ông chú, tôi rất thích nó. Cảm ơn ông vì thích những món đồ như vậy. Ở ngoài có rất nhiều bán, món gì cũng có. May măng, tôi vẫn để gần giường. Tiền quá nhiều không an toàn. Nếu dùng bạc mua cốc, bát, bình hoa thì có thể dễ dàng thanh toán hơn. Tôi thật là thông minh mà. Ha ha ha. Sau khi tiễn ông lão và Đại Niêu đi, Hoa Quế đưa tất cả bạc và đồng xu cho Mạc Xuyên. Anh giúp tôi mang những thứ này đi mua cốc, bình hoa. Chọn những món đẹp. Nếu có thể mua được đồ của quan sứ thì càng tốt. Tối mai qua đây tôi sẽ đãi anh món ngon. Để tôi lo cho. Ngày hôm sau sáng sớm, Hoa Quế mang chiếc bát ông lão cho, trực tiếp đến cửa hàng đồ cổ lần trước. Cô gái, lâu rồi không gặp, lần này lại có món đồ gì tốt vậy? Tôi có một chiếc bát, muốn nhờ cô giúp tôi xem. Xin mời theo tôi. Sau đó cô dẫn Hoa Quế lên tầng 2. Ông chủ, làm ơn giúp tôi xem món đồ này. Triều đại này quá ngắn, phần lớn thời gian là trong chiến tranh, dẫn đến ít có đồ tốt còn lại. Đặc biệt là đồ sứ dễ vỡ. Cái bát sứ này trong tay cô vẫn còn nguyên vẹn. Hơn nữa lại là sản phẩm của quan xưởng, và đây cũng là món quà ông nội cô để lại. Đúng vậy, cô xem nó giá trị bao nhiêu. Cô gái, cô cũng là khách quen của cửa hàng chúng tôi rồi. Thành thật mà nói, trước đây cô đã bán cho tôi bạc thỏi và đồng xu. Tôi đã bán hết rồi, và cũng kiếm được một chút. Vì vậy, cái bát sứ này tôi sẽ không ép giá. Nói thẳng với cô nhé, bát này chắc chắn là đồ tốt. Họa tiết rõ ràng, chắc chắn là đồ thật. Tôi sẵn sàng trả 1,2 triệu để mua. Hoa Quế ngẩn người một chút. Cô gái, cô yên tâm, cô là khách hàng lớn của tôi rồi. Tôi sẽ không lừa cô đâu. Tôi còn hy vọng chúng ta sẽ tiếp tục hợp tác sau này. Vậy thì thôi, tôi đồng ý với giá này.
Vậy là tôi đã kiếm được thùng vàng đầu tiên, cũng nhận được món tài sản lớn này. Sau này phải làm thêm nhiều món ngon để đại bác và gia đình bác. Tối về đến quán ăn, Hoa Quế nấu món lẩu đôi. Lúc này Mạc Xuyên vẫn chưa đến, nhưng tiếng đã đến. Thơm quá, hôm nay có uống canh không? Mạc Xuyên bước vào nhanh chóng. Sau lưng còn có một người. Hoa Quế nhìn kỹ, là Giang Thạch Nguyệt, lâu không gặp. Món canh này bạn nấu chắc chắn rất ngon. Đúng là rất ngon, Hoa Quế cô nương, lâu không gặp. Đúng vậy, lâu không gặp rồi. Bạn từ kinh thành trở về sao? Đúng vậy, nghỉ vài ngày thôi, rồi lại tiếp tục lên đường. Lúc này Mạc Xuyên đang múc canh. Muốn xem trong đó có gì? Đừng động vào nồi canh đó, không phải để ăn đâu. Canh này không uống sao? Lấy nó làm gì? Chút nữa tôi sẽ giải thích. À, việc tôi nhờ bạn làm thế nào rồi? Những thứ bạn cần không khó mua, chỉ là nếu muốn có đồ gốm chính cung thì cần chút mối quan hệ. May mà Thạch Nguyệt đã tới, tôi đã nhờ cô ấy giúp. Đây chính là món bạn cần. Nghe Mạc Xuyên nói bạn thích đồ gốm của triều đại trước. Cha tôi quen một chủ tiệm cầm đồ ở Thạch Thành. Tôi tìm ông ấy mới có được chiếc bình này. Ông ấy còn giúp bạn thêm 5 lượng bạc nữa. Cảm ơn bạn nhiều lắm, hiện giờ tôi không có nhiều bạc lắm. Tôi sẽ trả lại bạn sau vài ngày. Không sao đâu, vậy tôi không khách sáo nữa. Các bạn đến đúng lúc đấy, bữa tối đã chuẩn bị xong rồi, bây giờ có thể bắt đầu ăn được rồi. Ba người vừa ngồi xuống, Mạc Xuyên liền thắc mắc, canh trong này có thể ăn với cơm sao? Đó là phần nước dùng, không phải để ăn với cơm, chúng ta sẽ ăn các món ăn trên bàn. Nhìn này, đủ loại thịt và rau được bày biện rất gọn gàng. Nhưng những món này đều là đồ sống. Ngay lập tức, Hoa Quế từ trong nồi lấy ra 2 miếng thịt bò, lần lượt bỏ vào bát của họ. Nào, các bạn thử một chút đi. Ngon quá, chỉ là hơi nóng. Không ngờ thịt bò bị nấu chín trong canh này, kết hợp với gia vị, thật sự rất ngon. Tôi không nói sai đúng không? Hoa Quế, món này ngon đến mức ăn 1 tháng cũng không chán. Hoa Quế cô nương, món ăn này có tên gọi không? Chúng tôi gọi đây là lẩu. Tôi nghe nói các bộ tộc ngoài biên giới cũng có cách ăn tương tự. Họ cắt nhỏ thịt bò, thịt ném vào nước sôi để trần qua, rồi ăn với muối. Nhưng lẩu này phức tạp hơn nhiều, vị cũng ngon hơn. Đúng vậy, đây là phiên bản cải tiến này, ngoài nước dùng có thêm gia vị. Còn có một điểm thú vị nữa, đó là tự làm gia vị chấm. Các bạn có thể theo sở thích của mình, làm ra gia vị chấm riêng, độc đáo của mình. Tự làm gia vị thế này thật là thú vị. Gia vị mà Hoa Quế cô nương làm thật hợp khẩu vị của tôi. Có thể chỉ cho tôi cách làm được không? Công thức của tôi thường chỉ có dầu mè, muối, ngò, hành lá. Dù sao thì đó là gia vị lẩu, không có quy chuẩn cố định. Chỉ cần ăn sao cho hợp khẩu vị là được. Khi ba người đang ăn lẩu và hát hò vui vẻ, Sư Vân bước vào với bước chân nhẹ nhàng. Sư Vân, món này thơm quá. Sư Vân, em đến đúng lúc rồi. Sư Vân nhìn vào nồi lẩu, rồi nhìn sang 2 người đàn ông lớn tuổi. Từ nhỏ, cô ấy được dạy ngồi ăn chung bàn với người đàn ông lạ. Mặc dù mùi rất thơm, cô ấy đành từ chối. Không cần đâu, tôi đã ăn tối rồi. Hoa Quế chị à, lần này tôi đến là có chuyện muốn nhờ chị. Chị nói đi, vài ngày nữa là đến Tết Trung Thu rồi. Theo thông lệ, các bậc trưởng bối và con cháu trong gia tộc sẽ tụ họp ăn cơm đoàn viên. Không biết chị có thể chuẩn bị một số món điểm tâm cho bữa đoàn viên của chúng tôi không? À, nhưng tôi không biết bữa tiệc nhà bạn có bao nhiêu người. Tổng cộng khoảng 40 đến 50 người. Nhưng tôi không biết, những món bánh này có hợp khẩu vị của tất cả mọi người không? À, thế này đi, tôi sẽ đến sớm vào tối mai. Chị chuẩn bị nhiều món điểm tâm hơn, tôi sẽ thử món ăn rồi quyết định. Ý kiến hay, tôi có thể mang vài cuộn bánh cuộn Thụy Sĩ về, cho cha tôi nếm thử được không? Nếu ông ấy ăn được, thì tôi sẽ có tự tin hơn, chắc chắn là không vấn đề gì. Nhà của các tiểu thư khuê các ngày xưa tổ chức tiệc, lại đi mua bánh ngọt hiện đại làm món điểm tâm trong tiệc. Điều này khiến cha cô ấy rất lo lắng, sợ rằng bữa tiệc sẽ thất bại và mất mặt. Sau đó ông ấy lập tức đến cửa hàng, mua 2 phần bánh cuộn Thụy Sĩ và trà sữa, rồi vội vàng chạy về nhà. Tốt, cái gì mà vội vã thế này, thật là không thể hiểu nổi. Cha mẹ, các bạn xem tôi mang về cho các bạn món gì ngon thế. Cha tôi đã đi khắp nơi mấy chục năm, chưa từng thấy món nào như thế này. Đây là trà sữa, các bạn thử đi, vẫn còn nóng đấy, ngon đấy. À, trà này có thêm sữa bò, còn có đường nữa. Mê mâng, vị cũng không tệ. Ngọt ngọt, lại có mùi trà nữa. Thế nào, ngon không? Không tệ, đây chính là món ăn mà bạn đòi đi ăn ở quán ăn ngoài thành ấy. Đúng vậy, quán đó có khá nhiều món ngon lắm. À, đúng rồi, ở đây còn có 2 miếng bánh nữa. Ôi, các phi tần trong cung chắc hẳn cũng không được ăn những món bánh ngon như thế này đâu. Hoa Quế, món này ngon đến vậy sao? Ồ, món này làm sao vậy? Cảm giác thật kỳ lạ. Cha,
Con nói bữa tiệc ngắm trăng ngày sau, nếu như đãi khách món điểm tâm này, thì không phải rất có phong cách sao? Vậy ngày mai con sẽ đi gặp dì Trương để nói chuyện. Bảo bà ấy chuẩn bị điểm tâm, nhưng con nhất định phải cẩn thận, không được sai sót. Yên tâm đi, cha, chuyện này làm sao có thể làm khó được con. Phía bên kia, Hoa Quế mang theo bình hoa mà Mạc Xuyên mua, đến thẳng tầng 2 của cửa hàng đồ cổ. Khi chủ cửa hàng cầm bình hoa lên, mắt ông ấy trợn tròn. Không lâu sau, ông lại thở dài. Chủ cửa hàng, bình hoa, có vấn đề gì sao? Không có vấn đề gì đâu, đây là món đồ tốt, chỉ là tôi không thu mua được thôi. Giá quá cao rồi. Vậy nó giá trị bao nhiêu? Tôi nghĩ ít nhất nó trị giá hơn 1 triệu. Vậy giúp tôi mang đi đấu giá đi, chúng ta ký hợp đồng đi, chia 20 đến 80, nhưng chi phí ban đầu bạn phải bỏ ra trước, khi món đồ bán được rồi, bạn liên lạc với tôi. Bạn lại thay điện thoại rồi à? Điện thoại này chắc là đắt lắm nhỉ? Không đắt đâu, đây là chiếc iPhone 15 Pro cũ mà tôi mua từ trang rẻ hơn chiếc mới tận hơn 2.000, thật là đáng giá. Có đáng tin không? Đáng tin, iHosu là công ty niêm yết chuyên về thu mua điện thoại, họ bán điện thoại cũ mà đều là tự thu mua lại. Lựa chọn hàng tốt, kiểm tra chất lượng chuyên nghiệp, bảo hành 1 năm, mua bán điện thoại cũ, chọn công ty niêm yết. Hoa Quế từ cửa hàng đồ cổ ra ngoài và mang theo một chiếc xe đến trung tâm thương mại. Cô ấy điên cuồng chất đầy xe với bánh ngọt, trà sữa và các loại thực phẩm khác. Vào ban đêm, Hoa Quế đặt tất cả các món ăn mua về lên bàn. Chẳng mấy chốc, Giang Thạch Nguyệt, Sư Văn và 3 người đã đến cửa hàng. Sư Văn vừa vào cửa, cô ấy vui mừng nhìn những món đồ phong phú trên bàn. Hoa Quế tỷ tỷ, cái này ngon hơn nhiều so với ở Vạn Phu Lâu. Ha ha ha, thử món chính đi nào. Con phải phiền tỷ tỷ chuẩn bị cho tôi một cốc nước sạch nữa, để tôi xúc miệng. Hoa Quế rót cho cô một cốc nước khoáng. Sau đó, Sư Văn cầm một chiếc lần ăn một miếng, lại xúc miệng một lần. Ăn xong món chính, Sư Văn lập tức đặt một đơn hàng lớn. Hoa Quế tỷ tỷ, những thứ này 100 lượng bạc có đủ không? Nhà tôi năm nào cũng tính theo 100 lượng. Nếu không đủ, tôi còn một chút tiền riêng. Đủ rồi, hoàn toàn đủ rồi. Lần trước cái bình hoa mua có mấy chục lượng, nhưng bán lại giá cao ngất ngưởng. Vậy thì chúng ta cứ tính 100 lượng đi, có thể trả tôi trước 5 lượng làm tiền đặt cọc không? Tất nhiên rồi. Sau khi Sư Văn rời đi, Hoa Quế trả lại 5 lượng bạc cho Giang Thạch Nguyệt. Tôi đã ăn đồ của cậu rồi, tiền này coi như là tiền ăn. Giá bên đó của chúng tôi có chút khác biệt với các bạn ở đây. Bình hoa hôm qua cậu mua cho tôi đã rất đắt rồi. Vậy thì vẫn nhận lấy 5 lượng này đi, tạm thời tôi không nhận bạc. Lần sau nếu cậu cần mua bình hoa hay thứ gì đó, cứ nói tôi. Chỉ là vài ngày nữa tôi phải đi hộ tống vật tư cứu trợ, sẽ chỉ có thể tiền cho cậu sau khi tôi về. Hiện tại tôi không có nhiều bạc, việc này sau này tính tiếp. Mạc Xuyên, cậu có thể đến nhà nông dân dưới chân núi tìm đại nữ không? Tôi muốn cậu ta đến giúp tôi ngày mai. Tôi đã thấy hình dáng của đại nữ, tìm cậu ấy không khó, ngày mai tôi sẽ đưa cậu ấy đến. Ngày hôm sau, dì Trương của Sư Văn đến tìm anh họ Sa của Vạn Phu Lâu. Trương trưởng quỹ chuẩn bị giở trò chơi xấu với Sư Văn. Cậu nói gì cơ? Ngày mai không bán bánh ngọt cho Sư Phúc. Vậy làm sao được? Lẽ ra đã đặt ở chỗ cậu mà. Cả hai đã thống nhất rồi. Nhưng Sư Văn lại cướp luôn công việc này. Ồ, vậy thì để tiểu thư Sư gia đến đặt ở chỗ tôi là được. Cũng chẳng sao. Vậy không được. Không thể để cô bé đó nổi bật lên được. Vậy cậu nói phải làm sao đây? Cậu cứ chuẩn bị bánh ngọt như mọi khi, theo tỷ lệ lợi nhuận đã định. Khi Sư Văn đến, cậu nói đã đặt với Sư Yên rồi, phải để Sư Yên đến lấy thì mới được. Dù sao ngoài các cậu ở Vạn Phu Lâu, các cửa hàng khác không làm được đơn hàng lớn như vậy đâu. Trương trưởng quỹ nghĩ lại, dù sao cũng là người nhà, nên đã đồng ý. Nhưng không ngờ đến tối vẫn chưa thấy Sư Văn đâu. Nhìn thấy rất nhiều bánh ngọt trong tủ, ông ấy đành phải tự mình đến sư phủ tìm dì Trương. Không sao, cậu cứ về trước đi. Chắc chắn sẽ có người đến cứu giúp cậu sau. Một bên khác, Hoa Quế sau khi mua đủ tất cả các món trong đơn hàng, liền gọi Mạc Xuyên và mấy người giúp đỡ. Hoa Quế và mọi người phân loại và đóng gói đồ ăn. Đại nữ thì hỗ trợ ở một bên. Đại nữ, cậu nghỉ một chút đi. Chị, em không mệt đâu, em thích làm việc mà. Vài ngày nữa em cũng phải xuống phía Nam đi cứu trợ. Em thấy đại nữ cũng được, để cậu ấy giúp chị một tay. Mê mơ. Chị tiền nữ, chị nhận em đi. Em có thể giúp chị làm việc. Em không biết thì em sẽ học mà. Nhưng mà em còn nhỏ quá, sao có thể ra ngoài làm việc được. Chị tiền nữ, chị nhận em đi. Mùa thu hoạch năm nay không tốt, bà nội lại ốm rồi. Ông ngoại để chữa bệnh cho bà ngoại đã phải mượn tiền. Bây giờ nhà tôi không còn gì để ăn nữa. Ôi đại nữ, cầm số tiền này đi trả cho ông ngoại, trả cho người đã cho mượn. Số còn lại dùng để chữa bệnh cho bà ngoại. Nếu chưa đủ thì tìm tôi. Cảm ơn chị tiền nữ. Sau này cứ đến cửa hàng tôi giúp đóng gói, rồi lương tháng 1 lượng. Chị ơi, em không cần lương đâu.
Tiền mà chị đưa đã đủ nhiều rồi. Không được đâu, phải nhận Chúng ta phải tôn trọng thành quả lao động của mỗi người. Trong lúc hai người đang trò chuyện, có người từ nhà sư văn đến. Cô Hoa Quế, tiểu thư nhà tôi, lệnh cho chúng tôi mang đến cho cô. Bởi vì đây là tiệc của người xưa, trên bàn lại bày toàn đồ ăn hiện đại. Vì ở ngoài thành này, có một cửa hàng đồ ăn hiện đại chuyên phục vụ buổi tối. Một số khách nhìn vào thức ăn trên bàn, trong lòng đầy nghi ngờ, nhưng vẫn có người nhận ra ngay món ăn này. Đây là bánh ngọt từ tiệm Hoa Quế. Tiệm Hoa Quế? Đây là nơi nào vậy? Chưa từng nghe qua. Chắc bạn chưa biết, tiệm ăn này mở ở ngoài thành và chỉ mở cửa vào ban đêm. Tiệm ngoài thành làm sao có thể so được với tiệm trong thành? Chưa chắc đâu. Mấy hôm trước, tôi và bạn đi ăn tôm càng. Ngon lắm luôn. Giờ nghĩ lại vẫn thấy thèm chảy nước miếng. Thật sao? Thật mà, hôm đó tôi đi mà không có tôm càng. Họ đổi sang vịt quay 123 món, cũng ngon cực kỳ. Tôi còn thấy anh Ba và anh Tư của tiệm Vạn Phúc Lâu nữa. Hả? Thế mà ngay cả mấy người làm ở Vạn Phúc Lâu cũng đến ăn. Họ hàng ngày đều ăn đồ ngon mà. Không chỉ ăn, họ ăn còn chảy nước miếng nữa. Ăn xong còn liếm ngón tay nữa đấy. Một bên, Di Trương nhìn thấy tình hình sắp mất kiểm soát. Bà ta liền đến bên cạnh ông Sư thì thầm vào tai. Ông Sư, đồ ăn ở quán nhỏ ngoài thành này cuối cùng vẫn là đồ kém chất lượng. Hơn nữa nếu để khách ăn phải đồ hỏng. Ai ngờ ông Sư đang chăm chú ăn bánh cuộn Thụy Sĩ, căn bản không nghe bà ta nói gì. Thời gian trôi qua, một bữa tiệc gia đình vui vẻ cũng kết thúc. Bên kia, ông Trương nhìn những chiếc bánh trên bàn, nôn nóng như lửa đốt. Vì vậy ông ta đến hỏi tình hình ở Phú Sư. Chị gái, tiệm đã đóng cửa rồi, bánh ngọt khi nào thì gửi tới cho tôi. Hứ? Không cần gửi nữa, hôm nay không cần bánh ngọt của các người ở Vạn Phúc Lâu nữa. Câu này của ông có ý gì? Tôi đã để dành cho ông mà. Ông bảo không cần thì thôi. Tôi có thể làm gì được? Bọn họ đã cứng cáp rồi. Dùng đồ ăn vặt từ một tiệm nhỏ không tên ngoài thành. Tôi không quan tâm đó là bánh ở đâu. Ông đã để dành cho tôi thì phải trả tiền. Tại sao tôi phải trả tiền? Chỉ có thể trách Vạn Phúc Lâu các ông còn không bằng một quán nhỏ hoang vắng ngoài thành. Sau đó ông ta cũng không quan tâm đến ông Trương. Quay người trở lại Phủ Sư. Sáng hôm sau, Hoa Quế nhận được cuộc gọi từ chủ tiệm đồ cổ. Cô gái, chiếc bình đã bán rồi. Bán được một mức giá trên trời. Bán được bao nhiêu? Bán được hơn 1,9 triệu. Chưa đi phần chia cho tôi và phí của nhà đấu giá. Còn lại 15 triệu là của cô. Tôi sẽ chuyển ngay cho cô. Quán ăn nhỏ này mới mở có vài ngày, đã đạt được tự do tài chính. Tôi nhất định sẽ điều hành thật tốt, kiếm thêm vài mục tiêu nhỏ. Sau đó, Hoa Quế đã đến cửa hàng 4AC lấy một chiếc SUV Boxy. Vậy sau này mua đồ sẽ không cần phải thuê xe nữa. Bên kia, Lục Minh Chế và Lưu Bằng gặp nhau ra khỏi Vạn Phúc Lâu, cầm theo một vài chiếc bánh ngọt. Hôm nay sao cái bánh rồng sơ này lại thế nhỉ? Không giòn chút nào, cảm giác như để qua đêm rồi. Không thể nào, mới qua ngày trăng tròn mà, làm gì có bánh thừa cơ chứ? Lúc này có người đi qua, tiếng trò chuyện của họ lọt vào tai Lục Minh Chế. Nghe nói chưa? Sư mỗi năm vào ngày trăng tròn đều dùng bánh của Vạn Phúc Lâu. Nhưng năm nay lại dùng của tiệm khác, nghe nói ngon vô cùng. Nghe nói là từ tiệm ăn vặt Hoa Quế ngoài thành. Họ còn có món tôm nhỏ. Cả nước đều không tìm được món tương tự. Nghe người đã ăn qua nói, mùi thơm có thể lưu lại 3 ngày không tan. Có cơ hội phải đi thử một lần. Tôi muốn ra ngoài thành xem thử. Tôi nghe thằng nhóc nhà họ Triệu nói, món tôm nhỏ ở tiệm đó ngon lắm, thơm lừng, ăn xong không quên được. Chỉ có điều tiệm đó chỉ mở cửa vào ban đêm. Vậy tối nay chúng ta đi ăn tôm nhỏ đi. Nếu ngon, tôi sẽ mang về cho anh trai một phần. Tối hôm đó, Hoa Quế chuẩn bị xong đồ ăn, mở cửa đón khách. Ai ngờ Hoa Quế vừa mở cửa, đã thật sự bị sốc. Cửa trước đã xếp thành một hàng dài. Làm sao vậy? Hôm qua, cả thành phố đều đồn thổi về món ăn của tiệm ăn vặt. Vậy nên mọi người đã đến sớm để đợi mở cửa. Đại nữ bị chen lấn giữa đám đông. Cậu ta cố gắng chen vào phía trước, vừa chen vừa hô to, chị Hoa, chị ơi, em ở đây, đừng chen nữa. Xếp hàng đi, em là nhân viên tiệm ăn vặt này mà. Tôi không cần xếp hàng đâu. Làm ơn nhường đường một chút, anh ấy là người của tiệm tôi, tiệm đã mở cửa rồi. Nhanh chóng cho chúng tôi vào đi. Tiệm nhỏ chỉ có 4 cái bàn, mỗi bàn chỉ đủ 4 người ngồi. Có thể ghép bàn, giờ theo thứ tự xếp hàng mà vào. Không sao đâu, những ai xáo phạm quy định đều không được phép vào tiệm nữa. Sau khi nhóm khách đầu tiên vào, Lục Minh Chế và Lưu Bằng ở trong hàng, di chuyển chậm theo đám đông. Anh ngửi thấy mùi không? Có phải mùi của tôm nhỏ không?
Thơm quá, các bạn là lần đầu đến đây à? Đúng vậy. Tôi là lần thứ 3 rồi. Các bạn lần đầu tới phải không? Khuyên các bạn nên thử tất cả món ăn, món nào cũng ngon. Không lâu sau, hai người đã ngồi xuống trong tiệm. Lục Minh Chế nhìn những món ăn trên bàn bên cạnh. Món ăn lạ chưa từng thấy. Khách hàng biểu cảm rất phấn khích, giống như đang tận hưởng một bữa tiệc thịnh soạn. Anh nghĩ anh trai có thích mùi vị này không? Chuyện này khó nói lắm. Không lâu sau 2 phần cơm được mang lên, Lưu Bằng nhìn một lượt. Tôm nhỏ đâu rồi? Chúng tôi đến vì tôm nhỏ mà. Sao không thấy tôm nhỏ? Hôm nay không có tôm nhỏ. Ở tiệm không thể chọn món, có gì ăn nấy. Không có thì thôi, thử món khác cũng được. Nghe nói tôm nhỏ ngon không kém các món đặc sản. Tôi còn định mua một phần cho anh trai thử nữa. Thế này thì sao được? Hai người bắt đầu ăn lớn. Ôi, tôi chưa bao giờ ăn thứ ngon như vậy. Anh nghĩ anh trai có thể ăn hết những thứ này không? Thử xem sao. Hai người ăn xong rồi trả tiền. Lục Minh Chế gọi tiệm. Phiền bạn mang cho tôi một phần cơm mang đi. Xin lỗi. Mỗi người chỉ được mua một phần. Không thể mang đi, anh trai tôi không thể đến. Xin bạn nể tình một chút. Hoa Quế thấy có động tĩnh ở đây, bước ra hỏi có chuyện gì vậy? Anh ấy nói anh trai anh ấy không thể đến, muốn đóng gói một phần mang về. Khách ngoài kia không vui vì gần đây chủ quán không thể mở tiền lệ này. Nếu ai cũng đến đóng gói, chúng tôi xếp hàng thế nào? Đúng vậy, đúng vậy. Anh trai bạn sao không đến? Anh ấy đã lâu không ăn được gì rồi. Có chuyện gì vậy? Không rõ lắm. Từ khi trở về từ chiến trường năm ngoái, anh ấy không thể ăn được gì, chỉ có thể dựa vào thuốc đông y hàng ngày. Bây giờ gầy yếu, xanh xao, cơ thể như con chó khô, ngay cả việc xuống giường cũng khó khăn. Anh trai bạn là Lục tướng quân sao? Đúng vậy, tôi nghe nói Lục tướng quân một mình đối đầu với trăm người địch. Lực lượng cứu vớt tình thế. Chỉ tiếc là sau khi trở về, anh ấy không thể ăn được gì. Anh trai đã thử qua rất nhiều món ăn, thậm chí ngay cả đầu bếp trong cung cũng bó tay. Mỗi lần ngửi thấy mùi thức ăn là lại buồn nôn. Hôm nay thử món ăn ở tiệm đồ ăn vặt, có vẻ khá đặc biệt, nên tôi muốn anh trai cũng thử. Chỉ tiếc là anh ấy không thể đến. Vậy thì tôi sẽ làm một phần mang về cho bạn. Anh ấy vốn là một tướng quân dũng mãnh trên chiến trường, nhưng vì thương tật nên không thể ăn bất cứ món ăn nào. Mỗi ngày chỉ có thể dựa vào những loại thuốc quý để kéo dài cho đến một ngày anh trai anh ấy mang về. Nhưng món ăn hiện đại đầy công nghệ và sống động. Mùi thơm quyến rũ ngay lập tức kích thích sự thèm ăn của anh ấy. Anh trai ăn rồi, anh trai ăn rồi. Âm thanh này lập tức làm chấn động cả phủ tướng quân. Chỉ trong chốc lát, mọi người đều đã vào phòng. Minh Lý, ăn một miếng đi. Ăn một miếng cho bà nội xem. Được rồi, bà nội, con ăn đây. Lục Minh Lý gắp một cái bánh bao hầm, trực tiếp cắn một miếng. Thật tuyệt vời, thật tuyệt vời. Bồ Tát phù hộ, Lục gia chúng ta, Minh Lý cuối cùng cũng có thể ăn được rồi. Lão phu nhân, bác sĩ Lưu đến rồi. Bác sĩ Lưu đến rồi, nhanh chóng để Minh Lý xem nào. Có thể ăn được là một điều tốt. Bệnh sẽ nhanh chóng khỏi thôi. Chỉ là Lục tướng quân lâu rồi chưa ăn gì. Bây giờ ăn nhiều rồi, sợ sẽ khó tiêu. Tôi sẽ kê thuốc giúp tiêu hóa và bổ dạ dày. Uống vài ngày. Khi ăn cũng cần từ từ, không thể vội vàng, không thể làm nhanh được. Bà tôi liên tục mắng mỏ, sau đó lại dặn dò kỹ càng người hầu trong phòng Minh Lý. Cái gì gọi là bánh bao này? Lại còn có nước súp bên trong, ngon ngọt vô cùng. Trong suốt ăn hôm nay tôi gọi không có bánh bao này. Chắc là quán làm riêng cho bạn đấy. Thật sự ngon đến vậy sao? Để tôi thử xem sao. Tiệm muốn lấy đôi đũa từ tay Lục Minh Lý. Chỉ còn lại cái cuối cùng rồi. Để tôi ăn đi. Ê không được đâu. Anh à, tôi làm vậy là vì tốt cho anh đấy. Bác sĩ Lưu nói rồi, anh không thể ăn quá nhiều. Không thiếu cái này đâu. Lục Minh Lý nhanh hơn một bước, dùng tay lấy bánh bao nhồi súp nhét vào miệng. Cứ vậy đi, ngày mai tôi sẽ mua thêm một phần cho bạn. Lục Minh Chế tức giận, nhưng anh ta lâu ngày bệnh tật, không thể giành được với em trai. Cũng không thể đánh lại, dùng ngón tay chỉ vào anh ta, đùa nói, anh đã vượt quá giới hạn rồi. Ha ha ha. Bà Lục và những người khác nhìn thấy đều cười vui vẻ. Bà Lục lau nước mắt, thở dài nói, đã lâu rồi trong phủ không nghe tiếng cười như vậy. Bà đừng buồn, sau này tôi sẽ dẫn bà đi quán ăn nhỏ đó. Chúng ta sẽ thử hết tất cả các món trong quán. Đảm bảo bà sẽ bận rộn ăn uống, sẽ không còn khóc nữa đâu. Cậu là thằng nhóc nghịch ngợm, ngày thường không có gì đứng đắn. Lần này lại làm được một việc tốt lớn. Món ăn này thật sự rất đặc biệt. Có phải là tìm được đầu bếp mới hay là mở một quán mới trong thành phố? Ngoài thành phố có một quán mới mở, tên là Hoa Quế tiệm ăn. Nhanh chóng cử người đi mua thêm một ít về. Bà đừng vội, bây giờ quán đã đóng cửa rồi. Dù bà có cử người đi cũng không mua được. Đã đóng cửa thì bảo họ mở cửa lại đi.
Chúng ta trả giá cao, liệu họ có bán cho không? Không được đâu bà, quán đó buôn bán rất đông. Món ăn cũng không nhiều, bà không thấy người xếp hàng sao? Dù có giới hạn, mỗi người chỉ được mua một phần, không lâu sau đã bán hết rồi. Lần này tôi có thể mang về cũng nhờ vào sự giúp đỡ của anh. Ê, người làm ăn có quy tắc riêng của họ. Chúng ta không nên phá quy tắc của họ. Vậy thì, ngày mai đi xếp hàng sớm một chút, mua thêm một ít về. Bên kia, Hoa Quế cũng đã đóng cửa. Cảm ơn mọi người đã vất vả hôm nay. Chúng ta đóng cửa quán, ăn trước gì ngon ngon. Tuyệt vời quá, tôi đã chờ khoảnh khắc này. Hôm nay chúng ta ăn gì đây? Tất nhiên là ăn những món các bạn chưa từng ăn và cũng chưa từng thấy. Chị chỉ làm việc chưa đến 2 tiếng đồng hồ thôi. Chị không đói. Ăn đại chút là được. Không đói thì cũng phải ăn, còn cần em giúp chị nữa. Hoa Quế mang ra một chiếc lò nướng điện. Sau đó, cô bày thịt bò và rau sống đã rửa sẵn ra bên cạnh. Cô mở nắp lò, bắt đầu làm nóng vỉ nướng. Cái này có khác với lầu hôm trước không? Khác, cái này gọi là nướng thịt. Sau khi nướng chín thịt bò và thịt heo, rắc một chút bột ớt hoặc chấm với sốt nướng, ăn kèm với rau sống. Sau đó, Hoa Quế cho một chút dầu lên. Sau đó, dùng kẹp nướng chuyên dụng kẹp một miếng thịt ba chỉ, xếp lên vỉ, cho thịt chín. Hoa Quế sẽ kẹp rau cho mọi người. Mặc Xuyên nhìn thấy món nướng, rít lên vì thích thú. Phía bên kia, đại nữ thấy Hoa Quế chưa ăn. Chị ăn trước đi. Không sao đâu, đại nữ, em ăn đi. Chị làm nhanh thôi. Sau khi mọi người ăn xong, Mặc Xuyên đưa đại nữ về nhà. Hoa Quế cũng trở lại hiện đại. Cô liền đi ngủ. Ngày hôm sau, Hoa Quế dậy. Cô liền đến siêu thị mua một đống thực phẩm. Đến tối, Hoa Quế mở cửa. Ngoài cửa vẫn là hàng dài người xếp. Đại nữ đến sớm. Hôm nay cô ấy ở ngay đầu hàng. Hoa Quế dán thực đơn đã chuẩn bị sẵn lên cửa. Bánh bao hấp, há cảo tôm, mì trộn mè và bánh tròn đậu đỏ. Món tráng miệng có bánh cuộn Thụy Sĩ. Sao hôm nay thực đơn lại thay đổi vậy? Nhà hàng nhỏ này mỗi ngày thực đơn đều khác nhau. Hôm nay vẫn là giới hạn mỗi người chỉ có một phần suất ăn. Tối qua mì ăn liền còn chưa ăn đủ. Hôm nay lại không thể ăn được rồi. Yên tâm, hôm nay món mì trộn đảm bảo cũng ngon lắm. Còn có thể chọn là trộn với bơ vừng hay dầu hành. Chỉ cần khi gọi món nói với nhân viên là được. Vì nhà hàng đã nói vậy. Vậy hôm nay tôi vẫn muốn một phần suất ăn. Mọi người vào trong tiệm. Hoa Quế nhìn thấy Lục Minh Chế. Anh trai của bạn hôm qua đã ăn chưa? Nhờ sự giúp đỡ của chủ quán hôm qua, anh ấy đã ăn rồi. Tôi không biết phải báo đáp thế nào. Nếu sau này chủ quán cần gì, sẽ không ngại giúp đỡ. Vậy thì tốt rồi, chỉ là mấy món ăn này, bạn không cần phải bận tâm đâu. Chỉ là anh trai tôi hiện giờ vẫn rất yếu. Nên tôi hy vọng, hôm nay cũng có thể mang một ít đồ ăn về cho anh ấy. Mong chủ quán có thể giúp đỡ. Nana hôm nay có ăn gì chưa? Hôm nay thức ăn trong nhà, anh ấy cũng chưa ăn được gì cả. Thậm chí chỉ ngửi thấy thôi cũng muốn nôn. Vậy tôi sẽ chuẩn bị thêm đồ ăn cho bạn. Ngày mai bạn có thể ăn tiếp. Chỉ là tôi nghe nói, chứng biếng ăn đa phần là do tâm lý. Các bạn có thể thử từ phương diện này. Từ khi anh trai tôi trở về nhà, tinh thần cứ luôn rất thấp. Lúc trước tôi nghĩ là do bị thương nặng. Giờ Hoa Quế cô gái nhắc nhở như vậy. Sau khi về tôi sẽ hỏi thăm thêm, lại phải thảo luận thêm với Lưu Đại Phu. Rất nhanh Hoa Quế đã chuẩn bị xong đồ ăn. Hộp này là để ăn tối nay, hộp này là để sáng mai ăn, hộp này là để trưa mai ăn. Ăn xong thì tối mai lại đến. Cảm ơn chủ quán, nếu không có sự giúp đỡ lớn lao của chủ quán lần này, anh trai tôi em rằng sẽ không qua được mùa đông này. Không sao đâu, đừng để tâm. Lúc này Lục Minh Chế rút ra một cái túi tiền căng phồng. Minh Chế thực sự không biết phải đền đáp thế nào. Xin mời cô nhận lấy. Vậy tôi sẽ không khách sáo. À, tôi cũng không biết anh trai bạn thích món gì, nên tôi đã lấy đủ loại món ăn. Khi bạn về nhà, hãy chú ý một chút. Nếu anh trai bạn có sở thích đặc biệt gì, có thể cho tôi biết. Lần sau tôi sẽ chuẩn bị đầy đủ hơn. Vậy thì cảm ơn Hoa Quế cô gái rồi. Anh trai rõ ràng đã nguy kịch, mà em trai không những không đi tìm bác sĩ, mà còn chạy ra tiệm ăn xếp hàng mua đồ ăn. Bà nội ở nhà thấy cảnh này, không những không ngăn cản, mà còn bảo em trai chạy nhanh lên. Chỉ vì anh trai tôi mắc chứng biếng ăn do thiếu canxi, chỉ có thể dùng thức ăn hiện đại để chữa trị. Hôm nay thực sự còn ngon hơn hôm qua. Nếu ngon thì ăn nhiều một chút. Bà nội, bà cũng thử một chút còn đi. Còn rất nhiều thứ tôi ăn không hết. Món há cảo này nhỏ nhắn xinh xắn, vỏ bánh trong suốt, đẹp mắt, thậm chí có thể nhìn thấy những điều khác biệt hoàn toàn so với há cảo thông thường. Món này gọi là há cảo tôm. Bên trong có cả một con tôm nguyên vẹn, nhưng tôi nghĩ có thể chấm thêm chút giấm, sẽ càng ngon hơn đấy. Bạn nói rất đúng. Cải Vân, mang chút giấm từ bếp ra đây. Cái này là gì vậy? Đây là cơm giò heo Long Giang, nói là ngon hơn mì ăn liền hôm qua. Ồ, tôi thử một chút xem. Không tệ, hương vị đậm đà.
Kết cấu mềm mịn. Rất ngon. Ngon là tốt rồi. Ngon là tốt rồi. Bà nội, con cảm thấy cơ thể khỏe hơn nhiều. Ngày mai có thể thử đi dạo trong vườn. Vậy ngày mai sẽ gọi Lưu đại phu đến bàn bạc. Chỉ cần con khỏe lại, bà nội sẽ yên tâm. Trong khi gia đình Lục đang vui vẻ trò chuyện, Hoa Quế cũng đã kết thúc công việc. Đại nữ, hôm nay Mạc Xuyên không đến, em về nhà trước đi. Ở đây có chị rồi, em không sao đâu. Chị Hoa Quế, con đường này em rất quen. Em có thể đi mà không cần mở mắt cũng được. Dù sao cũng sắp hết rồi. Em sẽ dọn dẹp hết rồi mới về. Đại nữ, em hiểu chuyện quá. Chị của thật đã tìm được bảo vật. Chị Hoa Quế là người tốt nhất mà em từng gặp. Có thể làm việc ở quán ăn. Em là người may mắn nhất. Nếu được, em muốn ở lại quán ăn này cả đời. Cả đời thì dài quá, sau này em cũng phải sống cuộc sống của riêng mình. Chị Hoa Quế, chị sẽ không bỏ em đúng không? Không phải là bỏ em, mà là khi em lớn lên, em phải sống cuộc sống của riêng mình. Được rồi, nhanh chóng về nhà đi. Muộn rồi, ông nội lo lắng, đem những gạo này về ăn đi. Vậy chị Hoa Quế, tạm biệt. Đại nữ đi rồi, Hoa Quế liền tính toán lại thu nhập hôm nay. Lục Minh Chế trả nhiều nhất, mới ra tay đã là 30 lạng bạc. Cộng thêm các khách khác, tổng cộng kiếm được 55 lạng bạc.